Hey, xin chào, để mình kể cho mọi người một câu chuyện. Đợt vừa rồi mình nộp đơn đăng ký xin thực tập tại nhiều nơi và may mắn lọt được vào phòng phỏng vấn của một cái công ty này. Thì trong cái buổi phỏng vấn này mình được biết là họ đang có một dự án lớn và đang làm việc với một chi nhánh tại Việt Nam. Thì ông Tây này ông ấy cũng thân thiện thôi và ông ấy nói cho mình biết là những cái người mà làm việc ở cái chi nhánh này thì trình độ tiếng Anh của họ rất là cao và khả năng truyền tải thông tin của họ rất là tốt. Tuy nhiên những cái điều này ông ấy nói là chỉ được thể hiện qua email hay văn bản thôi, chứ một khi mà những cái nhân viên này đứng lên thuyết trình hay là phát biểu thì ông ấy bảo là những cái ý không được rõ rệt và không được đầy đủ như trước nữa. Một phần do những nhân viên này thiếu tự tin và quá ngượng nghịu. Thế vì sao lại có chuyện này đang xảy ra nhỉ? Bạn học một ngôn ngữ để làm gì? Để liên lạc và để giao tiếp, đúng không? Vậy mà cái phương tiện để liên lạc và giao tiếp gọi là tối thiểu nhất ấy là qua lời nói lại không được triển khai một cách hiệu quả. Thì phải chăng bạn đang thất bại trong cái việc học ngôn ngữ này? Mình đang chỉ nói riêng về tiếng Anh thôi nhá. Chúng ta đang được giáo dục trong một cái hệ thống mà coi trọng về mặt viết luận, rồi ngữ pháp, rồi cấu trúc câu, rồi phân chia động từ, và quên đi rằng cái điều quan trọng nhất ấy trong cái việc học ngôn ngữ đó chính là giao tiếp. Mình thì không nói là ngữ pháp hay viết luận không quan trọng vãi lều và các bạn nhớ phải học. Tuy nhiên mình cảm thấy là cái nền giáo dục của chúng ta chưa chú trọng đến cái phần giao tiếp trong tiếng Anh là mấy. Vâng, và đã rất nhiều bạn học sinh này rồi bác phụ huynh kia nêu quan điểm về cải cách giáo án này, rồi gửi thư đến Bộ trưởng Bộ Giáo dục này. Những cái ý rất là đúng và mục đích cũng không phải là sai. Tuy nhiên, những cái sự thay đổi ấy, kể cả có được áp dụng hay không ấy, thì cũng mất rất là lâu thì mới đi được vào thực tế, đúng không? Mình nghĩ là đã đến lúc mà những ai thực sự muốn tiến bộ về mặt giao tiếp trong tiếng Anh ấy thì cần phải chủ động hơn thôi. Chứ chờ ngành giáo dục cải cách thì chờ đến bao giờ? Ngoài việc mà các bác cho con em đi đến các trung tâm ngoại ngữ ấy, thì mình nghĩ là còn vô vàn các cách khác mà thậm chí còn tiết kiệm hơn về mặt tài chính, có thể giúp bạn phát triển về mảng giao tiếp trong tiếng Anh. Theo kinh nghiệm của mình ấy, bạn xem phim nhiều à? Hay trong một bộ phim bạn thích vào ngồi xem thôi, lúc đầu có thể bạn không quen thì bạn có thể có phụ đề tiếng Anh không phải tiếng Việt. Nhưng mà rồi sau đấy bạn quen đi thì bạn sẽ không cần phụ đề nữa. Thậm chí nhá, chơi game và nghe nhạc mình thề sẽ giúp bạn được rất nhiều. Vì một khi mà bạn tiếp xúc với những cái lời nói của những nhân vật hay những ca sĩ này, cách nói, giọng điệu nói, ngữ điệu nói, tất cả những cái điều này nó sẽ ngấm vào bạn. Thứ hai, điều này khá là lạ nhưng mà hồi bé, lớp mình được cô giáo động viên đi ra Hồ Gươm phỏng vấn Tây Ba Lô và hỏi họ về chuyến đi của họ ở Việt Nam. Nó cũng rất là lạ mà cũng rất là hiệu quả, vì một khi mà bạn quen tiếp xúc với những người mà có trình độ tiếng Anh cứ gọi là thì bạn cũng học được ít nhiều trong tiềm thức. Hơn nữa cái việc mà bạn sẽ tự tin lên ấy thì quá là bình thường luôn. Cho đến hiện tại ấy, mỗi khi mình cùng đồng đứa bạn ngồi ở khu phố cổ để ăn nem chua rồi uống bia rồi tán phét thì lâu lâu mình cũng quay sang nói chuyện với mấy ông Tây. Họ rất là cởi mở nên không có gì phải ngần ngại. Mình biết là không dễ đúng không? Nhiều lúc là bạn cố gắng nói theo cái ngữ điệu của phương Tây nhưng mà bị bọn bạn nó trêu. Hay là bạn có thể nghĩ là những cái người Tây kia nghĩ bạn bị điên, tự dưng nhảy ra rồi bắt chuyện. Vậy cho mình hỏi nhá, ai sẽ là người bị cười khi mà đến cái lúc mà cần vận dụng cái vốn tiếng Anh của mình ấy mà bạn không có khả năng, và cuối cùng bạn sẽ kiểu như là hơn nữa với những người nước ngoài kia, bạn có bao giờ gặp lại không? Không đúng không? Có quái gì phải sợ. Bạn hãy trai mặt đi và đến lúc bạn sẽ đẹp trai và nói tốt tiếng Anh. Không liên quan. Tất nhiên là mỗi người thì có cách học riêng của mình thôi, và mỗi người thì có mục tiêu phấn đấu riêng. Có thể là bạn muốn phấn đấu hơn về khoản giao tiếp đời thường, và có thể là bạn muốn phấn đấu hơn về khoản thuyết trình trong công việc. Nên nhớ ấy là với cái hệ thống giáo dục hiện tại của chúng ta ấy thì đã đến lúc mà các bạn có thể nắm lấy cơ hội và chủ động hơn trong cái việc học tập và trau dồi cái ngôn ngữ này hơn, đặc biệt là về mảng giao tiếp. Trong cái thế giới toàn cầu hóa hiện nay ấy, kể cả bạn có muốn hay không ấy thì tiếng Anh nó sẽ lan tỏa khắp nơi thôi. Vậy thì hãy ôm lấy nó vào lòng thật chặt như một đứa con. Không nghĩ được cái kết nào khác. Vậy thôi, haters gonna hate, likers gonna like, share and subscribe. Lâu lắm không làm vlog. Còn bây giờ thì bye bye.